Chào tất cả mọi người. Trong cái video ngày hôm nay thì Crochet by Trang My sẽ hướng dẫn các bạn cách móc một chiếc nơ size nào cũng được nhá, tùy theo các bạn ạ. Thì ở đây mình sử dụng là len Betcool, kim móc và kim 2.5mm. Các bạn có thể đổi sang các loại len sợi khác cùng kim móc phù hợp với nó, tùy theo cái sản phẩm của các bạn nhé. Ví dụ các bạn, tức là tùy theo sản phẩm chính ấy, các bạn muốn trang trí trên cái sản phẩm váy áo hay mũ thì các bạn sử dụng chất liệu tương đồng như vậy. Còn nếu mà không phải để trang trí mà chỉ để làm dây buộc tóc hay gì thì mình có thể làm bằng cái loại len sợi nào mà các bạn đang có sẵn là được. Bên cạnh đó thì mình sẽ sử dụng đến kéo và kim khâu ạ. Đầu tiên thì các bạn sẽ móc giúp mình một cái hình chữ nhật với cái chiều rộng bằng 2/3 chiều dài. Thì ví dụ như là chiều rộng của mình là 20cm thì chiều dài là 30cm ấy. Kích thước nó tương đương như vậy nhá. Thì ở đây mình bắt đầu thì mình sẽ móc là 30 mũi bính để bắt đầu. Cách để tạo một mũi bính nhá, mình quấn một vòng quanh kim này. Cho giữ ở đây cho dễ móc. Một mũi bính. Các bạn quấn kim và đi qua như thế này. Đây là mình đã được 5 mũi bính rồi nhá. Thì các bạn tiếp tục như vậy cho đến khi mà được 30 mũi bính. Sau khi được 30 mũi bính như thế này thì các bạn sẽ móc giúp mình một hàng mũi đơn. Cái họa tiết của nó, cái họa tiết bên trên thân cái nơ ấy, của mình ấy, nó sẽ chỉ là mũi đơn thôi. Thì đầu tiên các bạn sẽ đi một mũi bính nữa. Một mũi bính này sẽ được coi như là một mũi đơn vào cái vị trí mũi bính đầu tiên. Do vậy là mũi đơn tiếp theo thì các bạn sẽ móc sang cái mũi thứ 3 kể từ kim móc nhé. 1, 2 và 3 mũi đơn ạ. Sau đó thì cứ tương ứng với một mũi bính thì các bạn sẽ móc một mũi đơn. Các bạn cứ móc như vậy cho đến khi hết hàng nhé. Sau đó thì sẽ lên hàng thứ hai. Hàng thứ hai thì các bạn cũng sẽ móc một mũi đơn thôi, tương ứng với một mũi đơn. Đầu tiên mình sẽ đi lên một mũi bính. Một mũi bính này sẽ được coi là cái mũi đơn bắt vào cái mũi đầu tiên ấy. Thì các bạn quay đầu nhá. Mình sẽ móc sang bên này. Một mũi đơn. Và cứ tương ứng với một mũi đơn thì các bạn móc một mũi đơn nhé. Mình móc qua cả 2 dây ạ. Các bạn lặp lại cho đến khi hết hàng ạ. Đến cái mũi cuối cùng thì các bạn sẽ móc vào cái mũi bính bắt đầu ấy. Cái chỗ này nó hơi khó nhìn một chút nhá. Các bạn sẽ móc thêm vào cái mũi bính bắt đầu. Một mũi, tức là các bạn đếm đủ ở trên cái hàng này bao gồm một mũi bính bắt đầu bên này này. Mình vẫn có đủ là 30 mũi nhá. Tức là 30 mũi đơn trên mỗi hàng bao gồm cả cái mũi bính bắt đầu được coi là một mũi đơn này. Các bạn phải mỗi hàng các bạn đều phải đếm đủ mũi, tránh bị thừa thiếu thì nó sẽ mất cân đối và không thẳng. Sau đó thì cứ tiếp tục các bạn sẽ móc đến khi nào cái phần chiều dài này chiều rộng của hình chữ nhật ấy, tức là cái chiều dài của phần móc nó sẽ bằng 2/3 cái đoạn này nhá. Đây là sau khi mà mình móc xong nhá, thì các bạn có thể nhìn thấy là cái bề ngang của mình nó rơi vào khoảng tầm 14cm hơn. Thì cái chiều này ấy, nó sẽ vào 9,5 cm nhá. Không cần phải chính xác đâu, khoảng gần bằng 2/3 là được ạ. Nó sẽ tùy nhá, ví dụ như đây là 2/3 nhá, mình gập lại hình cái lơ thì các bạn nhìn này. Thì nó sẽ như thế này. Còn nếu mà các bạn ít hơn ấy, ví dụ như bằng 1/2, chiều dài bằng chiều này ấy, bằng 1/2 của cái chiều dài ấy, thì nó sẽ, cái nơ của mình ấy nó nhìn nó sẽ dài hơn. Còn cái này thì lơ nó sẽ to cánh như thế này, rộng. Còn chiều kia thì nhìn cái lơ nó sẽ dài. Sau đó thì các bạn sẽ móc thêm một cái đường viền xung quanh giúp mình. Thì đầu tiên mình sẽ đi lên một bính này. Tại những cái vị trí mà một mũi bính ở đầu hàng như thế này ấy, thì các bạn sẽ móc giúp mình là một đơn, 2 bính và một đơn vào đó nhé. Đây ạ. Một đơn, 2 bính
một đơn. Mình bỏ qua cái chỗ mũi đơn này, xuống cái chỗ tiếp theo, chỗ mà một bính ấy. Một đơn, hai bính, một đơn. Các bạn cứ móc như vậy nhé, cho đến cái phần góc cuối này nhá. Đến cuối cùng thì cũng cái tại cái vị trí một bính ở trên đầu này, các bạn sẽ móc cũng cách mũi. Rồi các bạn móc một đơn, hai bính, một đơn. Sau đó thì xoay sang mặt bên này, xoay sang mặt bên này thì tại cái vị trí mũi đơn ở đầu này, các bạn sẽ móc luôn vào cái chỗ này nhá. Là một đơn, hai bính, một đơn, để nó không bị cong ở góc. Sau đó thì các bạn cứ cách một mũi, mình sang mũi tiếp theo. Cách đây sang bên này. Một đơn, hai bính, một đơn. Cách một mũi sang bên này. Một đơn, hai bính, một đơn. Thì các bạn cứ tiếp tục như vậy cho đến hết cái cạnh này, rồi sang cạnh này, rồi mình đi sang về cái vị trí bắt đầu nhá. Bên trên này thì cũng hai bính, bên trên này thì cũng cứ cách một mũi thì mình sẽ móc vào một mũi. Nhưng cuối cùng sau khi đi hết một vòng thì các bạn sẽ nối ở vị trí mũi đơn đầu tiên, mũi đơn của cái hàng viền đầu tiên ấy, bằng một mũi trượt để kết thúc. Sau đó các bạn giấu cái chỉ đấy đi nhá. Thì tại những cái vị trí mà cái mình nối cái hàng này thì các bạn sẽ khâu ra đằng sau tại cái mũi trượt nhá. Tại cái chỗ mà mình móc mũi trượt ý, để cái phần này nó im xuống. Sau đó mình sẽ giấu dưới những cái mũi móc. Mình sẽ không ngược lại để nó có nút, thì nó sẽ cố định được cái dây. Như vậy mình giấu dài ra một chút cho nó chắc ạ. Thì các bạn sẽ tạo giúp mình thành 6 cái điểm đâm kim như thế này. 1, 2, 3, 4, 5 và 6. Tức là chia cái phần này thành 5 phần đấy. Còn một cái là hai bên đầu rồi. Thì đầu tiên nhé, các bạn sẽ xác định được cái điểm chính giữa của cái nơ ạ. Thì là mình sẽ thấy nó ở đây đúng không ạ? Mình sẽ đâm kim vào để đánh dấu. Ở đây thì có của mình là 20 hàng. 20 hàng các bạn có thể nhìn thấy là 10 cái cụm này này. Thì mình sẽ khâu cứ qua 4 hàng một nhá. 4 hàng một. Tức là mình chia lẻ số phần và chẵn cái số chỗ đâm kim này này. Tùy theo cái nơ của bạn to hay bé. Các bạn phải khâu như thế này thì cái phần định hình ở giữa này nó mới đẹp. Cái nhún ở giữa này nó mới đẹp. Còn nếu mà các bạn không khâu ấy, mà các bạn cứ thế bạn quấn ấy, thì nó sẽ bị như nào nhỉ, nó sẽ cong và nó cái giữa này nó không đều và nó xấu. Thì đến đây các bạn sẽ quấn một vài vòng quanh rồi buộc lại giúp mình nhé. Trước khi buộc thì mình buộc hờ này. Mình buộc hờ trước. Sau đó thì các bạn sẽ quay lại bên này để mình chỉnh lại cái đường giữa này, cái gân ở giữa. Sau đó mình buộc chắc vào nhé. Sau đó thì mình sẽ móc thêm một cái mảnh móc nhỏ để che đi cái phần này.
Nếu mà nơ của các bạn nhỏ thì các bạn có thể để như thế này cũng được, hoặc là mình quấn đẹp một chút thì mình để như thế này cũng không sao. Còn nếu mà các bạn muốn để nó đều ấy thì mình tạo thêm một cái mảnh móc để che đi cái đường dấu này. Cũng dễ thôi, các bạn móc giúp mình 3 mũi thôi nhá, 3 mũi bính nhá. 1 2 3. Một mũi coi như một mũi đơn này vào cái mũi đầu tiên thì 2 mũi vào 2 mũi tiếp theo. 1 2 rồi mình một bính đi lên, quay đầu móc thêm 2 mũi nữa vào đây và đây. Một, tức là các bạn móc giống như cái phần nơ ấy, nhưng mà nó thay vì là 30 mũi thì bây giờ mình chỉ có 3 mũi thôi. Các bạn cứ móc vậy thôi cho nó cái phần này nó dài ra. Các bạn móc cho đến khi nào cái phần chiều dài này nó sẽ dài bằng dài qua chỗ này nhá. Đi qua đây này thì nó chỉ các bạn ướm hoặc cái nơ ấy, nó cách cái nơ một khoảng như thế này. Tức là hai cái đầu của cái mảnh này nó cách một khoảng tầm nửa cm đến 1 cm tùy nơ to hay nơ bé. Thì các bạn dừng lại, tại vì cái này ấy, sau đó thì các bạn sẽ kéo căng ra rồi các bạn khâu vào thì nó sẽ phẳng và đẹp hơn. Còn nếu mà mình để bị trùng ấy thì nó sẽ không được đẹp cho lắm. Thì các bạn tiếp tục như vậy nhé. Rồi đến khi khâu thì mình sẽ bảo ạ. Đây là sau khi mình móc xong cái phần đấy rồi thì các bạn có thể nhìn thấy là mình sẽ che đi cái phần dây buộc ở giữa như thế này. Thì các bạn sẽ khâu sang cái phía đối diện của cái mảnh móc của mình nhé. Rồi kéo cho nó chặt lại ạ. Thì để nó sẽ khít lại vào nhau như thế này. Sau khi khâu nối xong thì các bạn sẽ khâu đâm xuống cả cái nơ, rồi đâm xuống cả phần của cái nơ ấy, để cái phần này nó được cố định. Mình chọn một điểm để khỡ dấu, nhìn cho nó không bị lộ nhiều ấy. Rồi mình đâm lại ra mặt sau. Sau đó là chốt và giấu cái phần chỉ này đi nhá. Thì mình sẽ buộc này, buộc lại với cái dây đầu còn lại ấy, cho nó im và chắc. Sau đó thì các bạn giấu ở dưới những cái mũi móc này thôi, hoặc là dưới cái phần dây buộc này. Để cho chắc chắn thì các bạn có thể giấu ở dưới những cái đường mũi móc này nữa nhé. Thế là để không bị bung ra ấy. Thì các bạn giấu chỉ tiếp giúp mình ạ. Như vậy là mình đã hoàn thiện xong cái nơ này rồi ạ. Trông xinh đúng không ạ? Những cái nơ này các bạn có thể gắn lên trên kẹp tóc này, gắn lên trên mũ này, gắn lên trên áo này, đai áo này. Nói chung là trang trí làm phụ kiện ấy, trang trí thêm ấy lên trên với các sản phẩm từ váy áo, mũ, giày, ba lô, các kiểu túi xách cũng được, đều rất là hợp và đẹp. Mình chúc các bạn thành công nhé. Và đừng quên like, share và subscribe kênh YouTube của mình Crochet by Trang My để ủng hộ mình nhé. Nếu mà các bạn thích những cái video của mình ý, cảm ơn các bạn rất là nhiều.